Nhiều game thủ than thở vì Riot Game kết liễu Lux anh hùng. Trong bản cập nhật gần nhất, Lux được coi như một trong những vị tướng một vàng mạnh nhất đấu trường chân lý, thậm chí còn là chủ lực trong đội hình Lux anh hùng đơn độc vô cùng mạnh mẽ. Tuy nhiên, Riot Game có lẽ không thích lối chơi này của Lux và đã xóa sổ nó khỏi đấu trường chân lý. Cụ thể hơn, Lux trong bản cập nhật hiện tại không còn khả năng tích lũy năng lượng khi lá chắn từ kỹ năng trên bản thân vẫn tồn tại. Điều này khiến lối chơi Lux anh hùng đơn độc 2 quyền trượng cộng 1 huyết kiếm không còn ốp như trước. Điều này khiến không ít game thủ cảm thấy chán nản, bởi thay vì cân bằng thì Riot Game đã trực tiếp xóa bỏ một bài đấu trong meta. Ngoài ra, nhiều game thủ lo lắng rằng một bài đấu khá thú vị khác, cốc mo dây chuyền tự lực cũng sẽ bị gạch tên trong bản cập nhật sắp tới. Vì nguyên nhân này, đang có không ít game thủ than thở trên Reddit về khả năng cân bằng của Riot Game trong đấu trường chân lý.